xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, sau khi biết được sự thật tại 4 thuật thi đấu, thì tâm trạng của Nam Cung Ngọc Thấm lại càng thêm rối bời. Nàng không biết giữa bản thân và Đàm Vân có mối quan hệ gì mà song phương lại có cảm giác tương liên với nhau như vậy. Cũng trong thời gian đó, thì Đàm Vân và Nhược Hy đã trở về đến địa điểm hội họp của đám người Đan Mạch. Nhìn thấy hai người bình an trở về, Thi Giao vội vàng chạy ra. Sau khi biết Đàm Vân và Nhược Hy không có thương thế gì, thì lúc này nàng mới quay sang hỏi công tôn Nhược Hy xem Nam Cung Ngọc Thấm đã chết hay chưa. Nghe Thi Giao nói vậy, Đàm Vân liền liếc mắt ra hiệu cho Nhược Hy, và do đã được Đàm Vân dặn dò từ trước, nên Nhược Hy liền lên tiếng trả lời. Theo như nàng nói, thì ngay khi bản thân bị Phong Lôi Giao Long truy sát, Nam Cung Ngọc Thấm liền bỏ trốn ngay, cũng không có tiếp tục truy sát theo nàng nữa. Do quá ngây thơ, nên khi nghe Nhược Hy nói vậy, Thi Giao lập tức tin tưởng ngay, rồi đám người liền tiến vào trong đại trận để hội họp với mọi người. Vừa bước chân đi vào, thì Đàm Vân đã thấy cả đám đệ tử Đan Mạch nhao nhao tiến lên hỏi thăm, xem hắn làm như nào có thể đánh đuổi được Phong Lôi Giao Long để giải cứu công tôn Nhược Hy. Không đợi cho Đàm Vân mở miệng, thì công tôn Nhược Hy đã tiến lên bắt đầu kể lại. Nàng kể rất say sưa, không những thế còn miêu tả vô cùng chi tiết, làm cho cả đám người có cảm giác như bản thân cũng đang hòa vào trong trận chiến đó vậy. Sau khi nghe xong câu chuyện, khiến cho đám người không khỏi kinh tâm động phách, trong lòng run sợ khi biết được Phong Lôi Giao Long chính là tam giai độ kiếp kỳ. Với tu vi này, thì nó cũng tương đương với võ giả luyện hồn cảnh đại viên mãn của nhân loại rồi, thế mà Đàm Vân cùng Kim Long Thần Sư cũng có thể tiêu diệt được, chẳng phải nói, chiến lực của Kim Long Thần Sư cũng tương đương với cường giả luyện hồn cảnh đại viên mãn sao? Nói cách khác, chỉ cần dựa vào Kim Long Thần Sư, thì mấy người bọn họ đã thừa sức tiêu diệt đám đệ tử của Thần Hồn Tiên Cung và Vĩnh Hằng Tiên Tông kia rồi. Nhìn biểu tình kích động của mọi người, Đàm Vân liền hắn giọng lên tiếng, hắn nói những người nào đã chạm đến bình chướng luyện hồn cảnh nhất trọng thì đứng riêng ra một nhóm, và trong thời gian nửa năm tới, thì nhiệm vụ của những người này chỉ là tập trung tu luyện, để có thể đột phá đến luyện hồn cảnh nhất trọng mà thôi. Mà đám người còn lại kia, thì hắn lại phân chia những người này theo 7 loại thuộc tính thai hồn, là kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, phong, lôi. Sau đó thì truyền cho những người này một bộ trận pháp, tên là Thất Hồn Tuyệt Sát Kiếm Trận. Trong mấy ngày sau, dựa theo phương pháp tu luyện cùng bày bố kiếm trận, thì rất nhanh những người này cũng bố trí xong Thất Hồn Tuyệt Sát Kiếm Trận. Ở bên trong kiếm trận, từng người đều cảm nhận được thực lực của những người khác, không chỉ có thế, mà bản thân mỗi người đều có thể tự do điều động được lực lượng của tất cả những người trong kiếm trận cho mình sử dụng. Điều này làm cho bọn họ phấn khởi không thôi, bởi vì với cổ lực lượng cường đại này, bọn họ tự tin có thể tiêu diệt được bất luận kẻ nào. Nhìn biểu tình kích động của đám đệ tử Đan Mạch trước mặt, Đàm Vân trầm giọng nói, sở dĩ ta truyền thụ trận pháp này cho mọi người, là do chúng ta cùng là đệ tử Đan Mạch, hơn nữa cũng chính là muốn bảo toàn tính mạng của các ngươi. Thế nên, nếu để cho ta biết, trong các ngươi có ai âm thầm truyền thụ cho người khác, thì đừng trách ta tuyệt tình. Mọi người nghe vậy thì đều không người đồng thanh nói, Đàm sư huynh yên tâm, chúng ta sẽ không truyền thụ cho bất luận kẻ nào, kể cả người nhà của chúng ta. Khẽ gật đầu một cái, Đàm Vân lại nói tiếp, được rồi, hiện tại việc bảo vệ an toàn cho mọi người tu luyện liền giao cho các ngươi, còn ta cùng với Mộng Nghệ và Tử Yên sẽ phụ trách ra ngoài tiêu diệt địch nhân. Đàm Vân vừa nói ra lời này, thì Thi Giao từ trong đám người liền lao ra, vẻ mặt rầu rĩ nhỏ giọng nói, Đàm Vân, Mộng Nghệ tỷ, ta cũng muốn cùng các ngươi đi tiêu diệt kẻ địch, nếu ở lại đây ta sẽ cảm thấy không yên lòng. Nghe Thi Giao nói vậy, khóe miệng Đàm Vân nở một nụ cười, bàn tay hắn đặt lên vai nàng ôn như nói, Thi Giao, yên tâm đi, có đại khối đầu bảo hộ, chúng ta sẽ không xảy ra chuyện gì được đâu. Mà ngươi bây giờ mới chỉ là thai hồn cảnh cửu trọng, nếu ngươi thực sự muốn giúp ta, thì ngoan ngoãn ở lại đây tu luyện tăng lên thực lực đi. Nghe mấy lời này, Thi Giao cũng không nói thêm nữa, nàng liền chỉnh lại áo bào cho Đàm Vân, rồi dặn dò Mộng Nghệ và Tử Yên phải chú ý an toàn. Gật nhẹ đầu đồng ý, Mộng Nghệ và Tử Yên liền từ biệt Thi Giao, sau đó cùng Đàm Vân nhảy lên lưng Kim Long Thần Sư nhanh chóng rời đi. Dựa theo hướng mà Kim Long Thần Sư bay đi, ngồi ở phía sau, Mộng Nghệ liền lên tiếng nói, Đàm Vân, ngươi hẳn là muốn tiến đến cửa vào của Tán Thần Thâm Uyên để ôm cây đợi thỏ đi. Mộng Nghệ, chỉ có ngươi hiểu ta thôi, bây giờ Thần Hồn Tiên Cung và Vĩnh Hằng Tiên Tông đều muốn đem chúng ta dồn vào chỗ chết, thế nên ta nghĩ bọn chúng cũng không ở trong đây tu luyện đâu, mà sẽ phái người đến canh giữ lối vào của Tán Thần Thâm Uyên, để chặn giết người của tông môn ta muốn tiến vào, đồng thời cũng sẽ cho một đám đệ tử truy sát người của tông môn ta trong khu thí luyện. Nếu đã như vậy, thì không bằng chúng ta trực tiếp tiến đến cửa vào Tán Thần Thâm Uyên, đem đám địch nhân ở đó dẫn ra ngoài diệt sát, rồi giữ vững lối vào. Mà đám đệ tử được phân phó đi truy sát kia, sau 1 năm không tìm thấy người của Hoàng Phủ Thánh Tông chúng ta, thì nhất định sẽ quay lại đây để tiến vào Tán Thần Thâm Uyên, lúc đó, bọn chúng đến bao nhiêu, thì chúng ta sẽ giết bấy nhiêu. Nghe xong mấy lời này của Đàm Vân, Mộng Nghệ và Tử Yên khẽ gật đầu một cái, tỏ ra đã hiểu rõ ý của hắn. Đến đây cũng hết nội dung của tập này rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong các tập tiếp theo.